Chào các đại gia tập sự thân mến. Hôm nay Tito sẽ kể cho các bạn nghe về thứ khiến cả thế giới này phải điên đảo, tiền. Nhưng nó không hề bắt đầu bằng polymer đâu. Theo định nghĩa khoa học, tiền là bất cứ thứ gì được chấp nhận chung để đổi lấy hàng hóa hoặc thanh toán nợ nần. Nghe thì có vẻ hơi khô khan và học thuật nhỉ. Hãy cùng Tito quay ngược thời gian 10.000 năm trước. Khi đó, nếu muốn sở hữu một đôi giày da mới, bạn phải vác cả một con bò đi trao đổi. Cực lắm. Vấn đề nan giải là, ông bán giày lại đang cần cá chứ không hề cần bò. Đây chính là sự bế tắc của cái gọi là trùng hợp kép về nhu cầu của con người. Bạn phải chạy khắp làng để đổi bò lấy cá, rồi mới có cá để đổi giày. Quá mệt mỏi. Đó chính là cái giá của chi phí giao dịch cực kỳ cao thời cổ đại. Để cứu vãn cái lưng và thời gian quý báu của mình, con người đã thông minh nghĩ ra một vật trung gian. Và thế là tiền hàng hóa chính thức được ra đời. Thời đó thứ gì cũng có thể làm tiền: vỏ sò, hạt cacao, thuốc lá, hay thậm chí là muối. Miễn là ai trong bộ lạc cũng đều yêu thích và chấp nhận nó. Bạn có biết từ salary bắt nguồn từ san, nghĩa là muối không? Người La Mã từng trả lương bằng muối đấy. Nghe mặn chát theo đúng nghĩa đen luôn phải không nào? Vỏ sò được ưa chuộng nhất vì chúng bền, dễ đếm và cực kỳ khó làm giả. Không ai có thể đi đúc vỏ sò bằng nhựa ở cái thời xa xưa đó cả. Tuy nhiên tiền hàng hóa có nhược điểm chí mạng, nó có thể bị hỏng, quá nặng nề để mang vác hoặc hoàn toàn không thể chia nhỏ để mua những món đồ bé. Dùng bò làm tiền thì cũng tốt, nhưng nếu chỉ mua một bó rau nhỏ thì tính sao? Chẳng lẽ bạn lại xẻo một cái tai bò để trả tiền cho người bán rau? Bạn đã từng dùng thứ gì lạ lùng để trao đổi với bạn bè mình chưa? Hãy comment món đồ độc lạ đó ngay bên dưới để Tito và mọi người cùng trầm trồ nhé. Tiền đóng vai trò là thước đo giá trị. Thay vì tính bằng nghìn con cá, ta chỉ cần quy đổi một con bò giá 10 đồng, con cá giá chỉ 1 đồng thôi. Chức năng quan trọng nhất chính là phương tiện trao đổi. Bạn chỉ cần bán bò lấy tiền, rồi dùng chính số tiền đó mua bất cứ thứ gì mình đang thực sự cần. Cuối cùng là cất trữ giá trị. Con bò rồi sẽ già yếu và chết đi, nhưng tiền tốt thì bạn có thể để dành an toàn cho đến tận đời con cháu mai sau. Để giải quyết triệt để vấn đề độ bền và tính chia nhỏ, con người đã bắt đầu tìm đến thứ rực rỡ và quý hiếm nhất, đó chính là kỷ nguyên kim loại. Kim loại quý như vàng và bạc chính thức lên ngôi vương. Nó bền bỉ, hiếm có và cực kỳ sang chảnh, khiến bất cứ ai nhìn thấy cũng đều muốn sở hữu ngay. Vàng không chỉ đẹp rực rỡ mà còn cực kỳ dễ dàng để chia nhỏ. Bạn có thể mang nó đi thật xa mà không sợ bị hư hỏng hay thối rữa như là bò. Nhưng việc dùng vàng thỏi thì lại quá phiền phức. Mỗi lần mua hàng bạn lại phải vác cân ra đo, rồi dùng đá thử tuổi vàng. Nghĩ thôi đã thấy tốn thời gian. Để tiện lợi, Vương quốc Lydia đã đúc ra những đồng xu đầu tiên vào năm 600 trước công nguyên. In hình đầu sư tử dũng mãnh, nhìn qua là thấy uy tín rồi. Đồng xu giúp chuẩn hóa trọng lượng và chất lượng một cách tuyệt vời. Bạn không cần phải dùng cân nữa, chỉ cần đếm 1 xu, 2 xu, thế là xong. Nhấn đăng ký kênh Tito ngay để trở thành bậc thầy tài chính và không bao giờ bị tụt hậu trong thế giới tiền tệ đầy biến động này nhé các bạn. Đây được gọi là tiền thực chất. Giá trị in trên mặt đồng xu đúng bằng giá trị của miếng vàng đúc ra nó. Cầm trên tay là cảm thấy chắc nịch và tin cậy. Các vị vua thường in mặt mình lên đồng xu để làm bảo chứng quyền lực. Nếu kẻ nào dám làm giả chúc mừng bạn đã chính thức quay vào ô, mất đầu. Khi thương mại phát triển, vàng bạc đầy túi lại trở thành một gánh nặng khổng lồ. Vác hàng chục cân vàng đi buôn thì chẳng khác nào bạn đang đi tập gym. Chưa kể, nhiều kẻ gian còn lén lút gọt bớt các cạnh của đồng xu để lấy vụn vàng quý giá. Đồng tiền cứ thế gầy đi trông thấy mà không ai hay biết. Thế là mọi người đem vàng gửi cho thợ kim hoàn. Họ có những kho báu rất an toàn và đưa lại cho bạn một tờ biên nhận để làm bằng chứng xác nhận. Người ta sớm nhận ra một điều thú vị, tại sao phải vác vàng đi đổi khi chúng ta có thể dùng chính tờ biên nhận đó để thực hiện mua bán nhanh gọn. Tại Trung Quốc cổ đại, tờ giao tử đã chính thức ra đời. Đây chính là tổ tiên xa xưa của những tờ tiền polymer lấp lánh đang nằm trong ví bạn ngày nay. Những thợ kim hoàn nhận ra một điều, rất ít khi tất cả khách hàng cùng rút vào một lúc. Thế là họ bắt đầu liều in thêm giấy để cho người khác vay. Lúc này, tờ giấy chỉ còn là tiền danh nghĩa. Giá trị được ghi trên tờ giấy lớn hơn rất nhiều so với giá trị vật chất thực tế của mẩu giấy nhỏ bé đó. Tiền đã chính thức biến hình từ vật chất hữu hình sang một dạng lời hứa. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu lời hứa đó bị phá vỡ? Các bạn hãy cùng chờ xem. Chào mừng tới thế giới bản vị vàng. Thời kỳ mà mỗi tờ tiền bạn cầm trên tay đều có một anh em sinh đôi bằng vàng thật đang nằm bảo đảm trong kho. Phía ngân hàng hùng hồn hứa rằng cứ mang tờ giấy này tới, tôi sẽ trả lại đúng số vàng tương ứng. Lời hứa thép này khiến cả thế giới vô cùng yên tâm. Đây được gọi là tiền giấy đại diện. Bản thân tờ giấy không có giá trị nội tại, nhưng nó đại diện cho một lượng vàng có thật trong kho dự trữ quốc gia. Để quản lý đống vàng và in ấn này, Ngân hàng Trung ương đã ra đời. Ông trùm tối cao này nắm giữ chiếc chìa khóa in tiền của cả một quốc gia. Nhưng khi thế chiến nổ ra, các nước cần rất nhiều tiền để đánh nhau. Họ bắt đầu in giấy nhiều hơn số vàng từng có. Lời hứa bắt đầu lung lay dữ dội.
Người dân hoảng sợ, kéo nhau đi đổi giấy lấy vàng hàng loạt. Nhưng hỡi ôi, kho đã rỗng tuếch rồi. Ác mộng lạm phát kinh hoàng chính thức bắt đầu từ đây. Bạn có đang cất trữ vàng hay ngoại tệ nào không? Hãy chia sẻ bí quyết tiết kiệm của các đại gia bên dưới phần bình luận nhé. Tito rất tò mò đấy. Năm 1944, cả thế giới họp lại tại Bretton Woods. Họ quyết định chọn đồng đô la Mỹ làm đại diện duy nhất đổi được ra vàng thật trong kho dự trữ. Đến năm 1971, Tổng thống Nixon bất ngờ tuyên bố dẹp hết, đô la Mỹ sẽ không đổi lấy vàng nữa. Một cú quay xe chấn động khiến cả lịch sử ngỡ ngàng. Từ đó, kỷ nguyên tiền fiat ra đời. Nó có giá trị đơn giản vì chính phủ tuyên bố như thế. Chấm hết, chúng ta chính thức rời xa sự bảo chứng của vàng. Tại sao chúng ta vẫn tin dùng nó? Đơn giản vì ta tin vào sự uy tín của chính phủ. Tiền bây giờ chính là niềm tin đã được chuẩn hóa toàn cầu. Nhược điểm lớn nhất là lạm phát. Nếu in quá mức, tiền sẽ thành giấy lộn. Nhìn Zimbabwe xem, vác cả bao tiền khổng lồ chỉ để mua một ổ bánh mì nhỏ. Rồi tiền lại biến hình thành những con số nhảy múa trong tài khoản ngân hàng. Loại tiền ghi sổ này giúp chúng ta thực hiện chuyển khoản vèo vèo. Thời nay không cần ví, chẳng cần cầm polymer lỉnh kỉnh. Chỉ cần một cú quét mã QR là xong ngay. Tiền dù vô hình nhưng vẫn đầy quyền năng. Nhưng khi tiền chỉ còn là dữ liệu, nếu bị hacker tấn công hoặc ngân hàng phá sản thì sao? Những nỗi lo mới về bảo mật bắt đầu nhen nhóm xuất hiện. Con người lại khao khát một thứ gì đó minh bạch và hoàn toàn không bị kiểm soát. Và đó là lúc kẻ thách thức Bitcoin chính thức xuất hiện. Tạm biệt những tờ giấy cũ. Tiền bây giờ đang bay khắp nơi với tốc độ ánh sáng dưới dạng dữ liệu số hóa. Thật ảo ma và khó tin đúng không nào? Vào năm 2008, một nhân vật bí ẩn mang tên Satoshi đã tạo ra Bitcoin. Đây là loại tiền kỹ thuật số không cần bất kỳ ngân hàng hay chính phủ nào quản lý. Bí mật nằm ở công nghệ blockchain, một cuốn sổ cái công khai mà bất kỳ ai cũng có một bản sao và tuyệt đối không ai có thể sửa xóa hay gian lận. Thay vì phải tin vào các ông lớn, giờ đây ta chọn tin vào sức mạnh của toán học và mã code, một sự công bằng tuyệt đối dành cho tất cả mọi người. Để khai thác được Bitcoin, các thợ đào phải dùng những dàn siêu máy tính cực mạnh để giải toán, tốn rất nhiều tiền điện và đổ cả mồ hôi thật đấy nhé. Nhưng các bạn hãy cẩn thận, giá tiền ảo nhảy múa điên cuồng như tàu lượn siêu tốc. Sáng là triệu phú lừng lẫy, nhưng chiều có khi lại phải ăn mì tôm. Không chỉ có Bitcoin, hàng ngàn loại tiền cỏ khác cũng đã ra đời. Có cái làm được việc thật sự, nhưng có cái sinh ra chỉ để làm trò tấu hài thôi. Các ngân hàng trung ương tất nhiên không ngồi yên. Họ đang tung ra CBDC, tiền kỹ thuật số của riêng mình để giành lại quyền lực kiểm soát nền tài chính. Hình thái dù có thay đổi thế nào đi nữa, bản chất tiền vẫn là một công cụ xã hội dùng để đo lường và trao đổi giá trị thực tế của cuộc sống. Nhớ nhé, tiền chỉ là một phương tiện. Chính kiến thức và sự am hiểu về nó mới thực sự giúp bạn làm chủ được cuộc chơi tài chính của mình. Cảm ơn các đại gia đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe để cùng Tito tiếp tục khám phá thêm nhiều bí mật thú vị khác của vũ trụ nhé. Ê này, có ai ở đây thực sự biết Satoshi là ai không? Nhớ nhắn tin kiếm cho tôi nha. Tôi hứa là sẽ không nói cho ngân hàng biết đâu.